心，遇到冷雨剩下幾多串燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青衫薄枕對抗，極體溫心。遇到細緻浪漫編織我襟，全情關心熨貼段段無瑕，情是針線，緣是花布，與你最終相信得到愛，情舊與默默記載。留在了這瞬間芳華時代，情若是全人類會寫詩句，抱着佳句，靠近狂唇邊千醉萬醉。Cô không sao thì đỡ rồi. Xảy ra chuyện gì? Xảy ra chuyện gì? Tên này chính là hung thủ diệt chúa từng giết người. Vừa rồi tôi nhìn thấy nó đã giết một người đàn bà. Đúng vậy. Anh Đông còn tưởng là một tên dê giết người nữa. Thái! May là bị quản hút mà thôi. Cái chuyện này giao cho phòng tùng bộ quản lý đi. Cái gì mà giao cho phòng tùng bộ? Cái tên súc sanh này hại chết bao nhiêu người đàn bà. Lần này em chủ dinh chỉ là Thế Thiên hành đạo. Vừa rồi anh lo là em đã xảy ra chuyện gì? Xin lỗi. Giờ rồi em từ Phụng Vũ Đài ra không thấy anh. Rồi tới cuối phố ai vậy nhìn thấy bà bầu bị té. Phụng Thăng vừa tăng sở trở ra nóng lòng cứu người, rồi đưa bà đi nhà thương. Cũng tại tôi không tốt, đã quên căn dặn lại. Xin lỗi ông chủ dinh. Còn không đưa Thiếu Luân đi về? Vậy chúng tôi đi trước nha. Đi đi. Tôi nhớ ông đã từng nói, hễ mỗi lần ông bị phiền não là tới đây đánh máy bắn bi. Xin lỗi, vừa rồi đã làm cho anh và Thiếu Luân đã sợ. Người của phòng tuần bộ đã điều tra rõ là cái thằng điên đó tức là vợ của mình có gian phu, giết chết vợ rồi đi mất tích. Sau đó thì xảy ra nhiều dữ kiện hiếp sát, và tất cả những kẻ bị hại đều là mấy cô xinh đẹp và mang giày cao gót. Cho nên khi hắn nhìn thấy loại đàn bà này thì tưởng là vợ của mình. Con người sợ nhất là vấn đề cảm tình. Hễ mà suy nghĩ lệch lạc thì sẽ đi vào đường cùng. Con người quý giá nhất cũng là cảm tình. Duy nhất là cảm tình đã giấu giếm trong lòng. Rất tiếc, cảm tình thì là khó giấu giếm. Có lẽ là ý trời, dù lánh né cũng không nổi. Có lẽ như vậy thì khá hơn. Ít ra cũng có thêm một người cực khổ. Nói thiệt nha, nếu anh không phải là bạn thân của tôi nhất định sẽ giành việc với anh. Và chưa chắc tôi thua đâu. Cảm ơn.
Tối hôm qua anh đã gặp ông chủ Vinh. Thật ra em biết lòng tốt với em, nhưng em thì không biết đã lún sâu như vậy. Nếu không phải ông nói với anh cũng không phát giác được. Lâu nay em đã cẩn thận xử lý chuyện này, và biết ông có chừng mực mà. Nhưng cái việc cảm tình thì khó mà khống chế. Anh cũng biết được lý lẽ đó, cho nên anh đã nhờ ông tới hỏi em có muốn về Ngự Gia Trù không. Thật ra sự biểu hiện hôm qua của ông, em đã quyết định rời khỏi Dương Hãn. Thật ra như vậy sẽ tốt với ba người chúng ta. Anh sợ tay ra đi. Cái gì đây? Tự coi. Trân châu. Anh đã nói là phải để dành một cái áo cưới mà, thì để em giúp anh sớm đạt thành nguyện vọng. Anh cố gắng nhất định làm việc để dành thêm tiền và cưới em cho mau. Đi đâu vậy? Không tin lời của anh hả? Em tin chứ, nhưng mà em tin cũng phải đi làm. Anh đã làm trễ nải giờ của em. Anh đưa em đi làm. Lên xe đi. Nè ông chủ Vinh, đây là thơ từ chức của tôi. Ngồi đi. Tân Hân đã nói với cô hả? Tôi cũng muốn về Ngự Gia Trụ để giúp việc. Đợi khi làm ăn được khá lại sẽ trả lại tiền cho ông mau. Nếu như không có quan hệ về tiền bạc, có lẽ chúng ta có thể trở thành bạn bè thật sự mà. Không phải là vấn đề. Không phải vấn đề. Có thể giải quyết bằng tiền thì không phải là vấn đề. Tôi cũng có nghĩ tới. Tiếc là mùa cô đã qua. Nếu như không thì có thể mời ông với lại Tấn Hân tới Ngự Gia Trụ để ăn thêm lần nữa. Mùa cua này thì là quá ngắn, cho nên càng khiến cho con người hoài niệm. Nhưng mà không sao, còn có năm tới mà. Khi mà tới mùa cua Long thì ba đứa mình sang nữa. Cảm ơn cô. Nói thiệt nha, cô đã dạy tôi hiểu được lạc thú về ăn cua. Thật ra trên thế gian này còn có nhiều lạc thú khác. Hơn nữa còn có nhiều bông hoa khác đáng đi thưởng thức. Chỉ cần ông chịu kiếm, nhất định sẽ kiếm ra được. Mong là được như vậy. Ông Chu Vinh, đài phát thanh họ kêu tôi tới để hát nhạc mới. Ông thấy hai bản này, bản nào hay hơn? Ông Chu Vinh. Không sao, tùy cô. Đang nói gì vậy? Chị Thi Lung. Bảo cô nương. Hải Đường vừa thâu dĩa mới và tuyên truyền được khá lắm, cho nên chúng tôi định giúp cô hát ở đài phát thanh. Phải đó Bảo cô nương. Ông chủ Vinh còn định là trong ngày đưa ra dĩa hát mới của Hải Đường đã tổ chức một buổi hội ký giả thì là lớn, để cho dân ái mộ đi mua đĩa hát của Hải Đường, sẽ được cổ đích thân ký tên và có thể nghe cổ thư hát bài mới. Ý kiến này không tệ, nghe đã thấy hấp dẫn rồi. Hơn nữa là có sức hô hào, tới chừng đó nhất định sẽ đông người lắm. Ông Chu Vinh à, tôi sợ mình tôi sẽ lo liệu không nổi. Ông có thể nào để cho chị Bảo đi chung với tôi hay không? Vấn đề này tôi làm không được, tự hỏi cô đi. Thật ra chị tới báo với em là chị sẽ rời khỏi Phùng Vũ Đài. Sao chị phải rời khỏi Phùng Vũ Đài? Người gia trù dạo này bận rộn, chưa muốn về giúp việc, cho nên đã xin từ chức cho ông chủ Vinh. Vậy thì từ nay mình không thể gặp mặt thường xuyên. Làm gì có, chúng ta thường ngày cũng có thể gặp mặt mà. Quan trọng là em phải cố gắng hát nhạc đi. Nếu như dĩa hát bán chạy rồi, còn có thể tới Người gia trù để đãi tiệc ăn mừng mà. Luôn tiện làm sáng cho bài của Người gia trù. Em nhất định sẽ cố gắng.
Hái Đường, tôi thật là thích cô lắm. Cô coi, ăn mặc của tôi được bắt chước cô đó. Áo dài cũng vậy. Nhưng mà dù sao cũng không có đẹp bằng cô. Đâu có phải, chị mặc lên thiệt đẹp lắm. Thiệt. Áo dài của tôi đều do Thiệu sư phụ của tiệm quê phục Hân Lam may. Nếu chị muốn may áo, cứ đi kiếm ổng. Dạ biết rồi. Dạ, Thiệt đẹp quá. cảm ơn. Xin chào. Xin chào. Ông chủ doanh nào con đi hả? Khá lắm. Không cần tắt. Ông nóng cái quạt đi. Ông chủ Vinh. Vô đi. Xin lỗi nha ông chủ Vinh, hợp đồng của Dương Hãng Đại Lợi đến xong rồi, làm phiền cô duyệt lại. Làm gì kiểu gì đi. Giá tiền thêm một con số không mà không biết. Anh có theo sát hay không? Xin lỗi nha ông chủ Vinh, tại vì mấy chuyện này lâu nay do cô bảo theo mà. Hãy mướn một bí thư gấp gì cho tôi. Để tôi cất lại đã. Ôi nè, phải kiếm một nam bí thư. Nam bí thư. Phải, đàn ông, để tránh phiền phức. Dạ. Hãy đừng có đưa ngà ngó bên này. Dạ được. Hãy đừng có đưa ngà ngó bên này nha. Hãy đừng có đưa ngà ngó bên này, bên này. Để tôi giới thiệu. Đây là Thiệu Tấn Hân sư phụ. Những áo dài của tôi mặc đều do ổng may. Thủ công may áo dài của Thiệu sư phụ thiệt đẹp quá đi. Thiên địa danh bất hư truyền. Thiệu sư phụ chụp chung tấm với Hải Đường nha. Đúng rồi đó, chụp chung đi. Thiệu sư phụ đứng vô, đứng sát vô nha, đứng vô, đẹp lắm đó. Cười lên nha, cười lên. Cảm ơn. Anh Tấn Hân, ngày mai khi báo chí đăng hình của anh Giải Đường ra, bảo đảm anh sẽ được thêm nhiều khách. Thật ra bây giờ cửa tiệm đã có nhiều khách rồi. Hơn nữa mỗi người tối mai loại áo dài của Hải Đường đã mặc. Thì cảm ơn các người. Anh đừng có nói như vậy anh Hân, thiệt nên lắm. Hôm xưa anh đối với em với chị Lan rất tốt. Coi chị kìa, người càng nổi thì càng ốm đi. Phải đó. Có phải ốm hơn lần trước lấy kích thước hay không? Dạ không biết. Như vậy đâu có vừa. Để anh đo lại. Ây da. Có chuyện gì? Không có sao chứ? Cây kéo này Không có sao, mua lại cây khác đi. Bây giờ Thiệu sư phụ đâu có ái ngại một cây kéo khác chứ, có phải không? không phải đâu. Cây kéo này bồ sư phụ đã truyền lại cho tôi. Đã có 20 mấy năm lịch sử. Không biết có thể mua lại không? Ông chủ à, hay làm coi cây này nha. Sao hả? Anh vẫn không vừa ý à? Hết cách thôi. Chỉ có thể dùng đỡ cây này. Kéo bảo Khang Nguyên bây giờ kiếm không ra đâu. Sau ngày sư phụ qua đời, cửa tiệm cũng đóng đã mười mấy năm rồi. Cảm ơn. Dạ được, cảm ơn ông. Tôi bao lại cho ông nha. Làm phiền. Giờ làm đại sư phụ quả như đã khác. Một cây kéo cũng yêu cầu cao như vậy. Muốn làm việc cho tốt phải có công cụ tốt. Cây kéo này của bồ sư phụ quen dùng thì khó mà đổi khác. Thì cứ dùng tạm cây này đi. Từ từ em sẽ kiếm cho anh. Gần đây cửa tiệm làm ăn càng được khá. Cây kéo này lại không có được, khiến cho anh phải bị nhức đầu. Anh làm vậy không tránh được bao lâu đâu. À phải, lần trước ông chủ Vinh đã đề nghị anh mướn học đường về giúp việc. Anh nghĩ sao? Không được. Người khách tới kiếm anh là tin công phu của anh, không thể để người khác làm. Đã nói là giúp đỡ, đương nhiên là giúp anh làm những việc đơn giản thôi. Thiết kế khắc mài dù sao cũng là anh tự làm. Giống như là người gia trụ, đâu có thể nào đi chợ sắc đồ với lại nấu nướng đều do anh làm. Quan trọng nhất là giảm quản được tốt. Nói cũng đúng. Nhưng mà trong tiệm nhỏ xíu như vậy, nếu mướn thêm 2 người thì không có thể xây mình. Em có suy nghĩ cho anh rồi. Nè, anh thuê luôn cái cửa tiệm ở đằng sau, đánh thông nó ra đằng sau, là một công trường nhỏ, luôn thì có thể làm mới là mặt tiền. Như vậy bỏ rất nhiều công phu. Coi như là anh may mắn, em vừa bỏ việc ở Dương Hãng được nhàn hạ một chút. Nè, anh thì phụ trách mướn người, để em lo việc trong cửa tiệm. Rồi anh có thêm một bí thư. Ừ, nhưng mà anh phải thâu tiền công đó. Nè, anh đãi em ăn tô mì Dương Xuân đã. Được. Sao mà lâu quá vậy nè? Không biết có kiếm được không? Chị cũng thiệt là vừa rồi nghĩ tới nỗi mồ hôi mồ hám.
Một chút còn phải tới chụp hình bìa của tạp chí. Chuyện gì mà nhất định phải tới đây mua kéo? Tôi sợ là tới trễ tiệm sẽ bị đóng cửa. Chị Thuận nói là tiệm này mở lâu nhất, có lẽ sẽ có loại kéo của lão Khai Nguyên. Chị cũng biết ngày mai tôi phải đi làm tóc, lại phải cắt băng, còn phải đi thăm cô nhi viện. Thì ra chị cũng biết mình bận rộn hả? Người ta nói một câu, chị không biết có hay không cũng kéo tới ngày. Nếu biết thì thôi, nếu không còn tưởng là chị thích anh Tấn Hân. Đương nhiên là không phải rồi. Tôi đã có nói với chị, anh Tấn Hân thuộc về của chị Thúy Lung. Nếu là vậy, sao chị còn tới mua kéo cho anh chứ? Người mù cũng nhìn ra được. Huống chị bảo cô nương thông minh như vậy. Thật ra chị có coi tôi là chị em hay không đây? Tôi không có nên thích anh Tấn Hân. Tôi không có nghĩ tới việc là phải giành anh Tấn Hân với chị Thúy Lung. Tôi thật sự là không có mà. Tôi thì không biết tại sao tôi lại đến nông nỗi này. Chị đừng có hỏi tôi thì không biết phải làm sao. Xin lỗi, khó khăn lắm mới kiếm được cây này đó. Ông chủ, xin lỗi, chúng tôi không mua nữa đâu. Chúng ta đi đi. Hải Đường. Ca sĩ thì là khó hầu hạ, lúc đó mua lúc không mua báo hại tôi đi kiếm. Cô hai à, tôi giúp được cái gì không? Đừng cổ rũ như vậy. Chị coi nè, dân ái mộ gửi cho chị. Chị Hải Đường đã rồi, có nhiều người tặng quà cho chị. Em coi thôi, đừng có làm bể đó nha. Hải Đường à, những chuyện xảy ra rồi, để chị coi như chưa hề xảy ra, thiệt là khổ lắm. Nhưng mà cũng hết cách, chúng ta còn phải ở đây mà. Chị với anh Tấn Hân còn phải gặp mặt ngày đêm. Tèo à, xem này đập bể bình bông rồi. Có biết là nó bao nhiêu tiền hay không? Bán mày đi cũng đành không nổi đó. Thế là vô dụng mà. Đã nói với em rồi. Chị Lan à, đừng có lớn tiếng chửi nó còn nhỏ mà, dạy vài câu là được. Tôi không giữ thì nó đâu có sợ tôi. Được rồi, chút nữa sẽ nói với chú Tím Khóc để họ đánh cho em một trận. Xin đừng. Sợ rồi hả? Vô dụng. Bỏ đi. Này Tèo à, lần sau phải cẩn thận một chút, phải nghe lời, có biết chưa? Ngoan. Teo. Chuyện gì? Mày đó nhá, dạy hoài mà không nghe. Thiệt là nghịch ngợm mà. Hả? Tưởng khóc là được hay sao? Không có chịu nghe lời mà. Nó kìa, đập bể cái bình bông thứ tên của người ta chỉ mất tiền lắm đó, có biết chưa? Làm sao có tiền để đền? Thôi bỏ đi, dù sao cũng đã lỡ rồi. Bỏ cái gì chứ? Lần sau nhất Cái gì mà không phải cố tình đây. Tóm lại, chuyện này lấy được ra vô tự do, muốn làm gì thì làm. Lần này đập bể bình bông rồi, lần sau lại không biết xảy ra chuyện gì. Hải Đường à, chỗ này đều là người mình mà. Cái gì mà người mình? Ai rảnh là người mình? Tóm lại hôm nay đã khác xưa rồi. Bây giờ chỗ này có nhiều đồ quý giá lắm, mất đi là không thể đền được đâu. Cả một tháng lương không thể đền được đó, có biết chưa? Lan à, mình dọn đi, tôi không muốn ở đây. Hải Đường à, chị đừng có giận mà. Bây giờ chị là ca sĩ nổi tiếng rồi, mấy chỗ đơn sơ này không có dự cho chị ở đâu. Tôi kiếm chỗ để dọn nha. Bớt giận đi. Anh đi rồi, đừng có đóng kịch nữa. Tại sao phải tự làm khó mình như vậy? Để tôi kiếm chỗ cho chị dọn ngay, khỏi gặp anh Tấn Hân. Như vậy là xong chuyện. Từ từ sẽ quên đi mà. Đừng khóc nữa. Chị Lan, tôi thì khổ quá. Tôi biết rồi, tôi biết sao mà. Đến đi, đừng khóc nữa. Được rồi, nín đi. Chuyện gì mà anh không được vui? Thì cũng là việc kéo. Coi có được vui lại hay không? Cái gì đây? Cây kéo của lão Khai Nguyên, giống hệt là cây kéo trước đó. Cảm ơn em đã khó nhọc đi kiếm. Tại vì em biết con người là vậy mà. Đã dùng quen rồi thì khó mà thay đổi. Nhưng nếu như thay đổi thì cũng khó tưởng tượng. Em có biết hay không, Hải Đường đã trở thành một người khác, đã vì chút chuyện thôi đánh thằng Tèo mạnh tay. Hải Đường lâu nay hiền lắm mà, sao lại đánh con nít chứ? Anh cũng thấy như vậy. Cô nói là
cái chỗ sơ sài quá, cần phải dọn đi. Anh cũng cảm thấy hơi lạ, là Hải Đường không phải là thứ dân này, trừ phi của khổ tâm gì. Vậy anh có biết là cái gì không? Lần trước cô nói với chúng ta là tráng lại tấm hình của ba đứa, nhưng mà ở trên tấm hình chỉ có anh với cổ mà thôi. Chuyện này anh không dám khẳng định, cho nên không nói với em. Thật ra cái cây kéo này là của Hải Đường muốn mua. Nó đã kêu người kiếm ra nhưng lại không có mua, cho nên em mới mua về. Hải Đường làm bao nhiêu chuyện cũng vì không muốn anh biết được tâm ý của cổ. Cổ làm vậy thì là quá đau khổ. Thì ông chủ Vinh cũng vậy thôi. Thì ra trên thế gian này không phải ai cũng được may mắn. Người mà mình yêu thích chưa chắc yêu thích mình. Cho nên anh thấy trong biển người mênh mông, có thể cùng em từ gặp mặt cho tới quen biết, rồi đến yêu nhau. Tình duyên này có thể nói thiệt là hy hữu. Cho nên chúng ta phải biết trân quý. Chị Thi Lung. Hải Đường, lâu quá em không tới đây, mẹ chị thì lại nhớ tới em. Một ít tâm ý tặng cho hai người. Tới thăm là được rồi, không cần phí tiền. Dạ không, nhằm lúc đi ngang gian hàng bách quá, thấy vừa cho hai người cho nên mua. Phải. Dọn nhà mới thì phải mua nhiều thứ. Đã kiếm ra nhà mới chưa? Dạ còn đang kiếm. Đã coi 2 căn nhưng mà vẫn không có thích hợp. Chị có nghe Tấn Hân nhắc qua, em phải kiếm cho thích hợp thì mới dọn đi nha. Sẵn đã tới chơi, để tôi vô làm điểm tâm. Làm phiền Bảo phu nhân, hai người trò chuyện. Ngồi đi. Chị đang về cái gì? Không, dạo này Tấn Hân làm ăn không tệ, muốn khuếch trương cửa tiệm. Sẵn chị rảnh rỗi nên thiết kế cho anh một chút. Chị đúng là một trợ thủ tốt cho ảnh. Có phải vì lý do này mà chị rời khỏi Dương Hẳn hay không? Đó chỉ là nguyên nhân thôi. Có một nguyên nhân khác, có phải liên quan tới ông chủ Vinh hay không? Có lẽ chúng ta là đàn bà, chuyện này rất là mẫn cảm. Đặc biệt chị thì là cảm ơn chủ Vinh. Ông tốt với chị như vậy, nhưng khi nhìn mặt ổng thì không biết phải xử sao, cho nên chỉ bỏ đi là tốt nhất. Em hiểu được. Cảm giác đó chị khó chịu lắm. Thì em cũng vậy thôi mà. Hôm đó trước tiệm bán kéo chị thấy em. Chị thì cảm ơn em đã biết nghĩ cho chị và Tấn Hân. Xin lỗi chị Thúy Lung. Em thì không muốn. Em thật sự là không muốn. Thật ra em giống như ông chủ Vinh. Cái việc cảm tình thì khó mà đè nén. Nên em phải dọn đi. Em thì không biết nếu vẫn tiếp tục gặp anh Hân, không biết sẽ xảy ra chuyện gì. Nhất định sẽ không đâu. Em chỉ cần một khoảng thời gian không gặp mặt của anh Tấn Hân thì sẽ hết chuyện ngay. Nhưng anh Tấn Hân vẫn không biết. Anh chỉ coi em là một đứa em gái. Chị hãy tin em. Đương nhiên là chị tin em. Lâu nay chúng ta cũng là chị em mà. Hôm xưa và hôm nay cũng vậy thôi. Em nhớ là từ nay đừng có dại dột. Nếu mà có chuyện gì phải nói với chị. Nhưng mà chuyện này chị phải giữ bí mật cho em. Chị đừng có bao giờ nói với anh Hân nha. Chị hứa với em, đây là bí mật của chúng ta, có được chưa? Uống trà. Ông chủ Vinh, cô Hải Đường. Ông chủ Vinh, cô Hải Đường. Để tôi giới thiệu, đây là bí thư mới của tôi, Triệu Đức Cường. Hãy đừng cô nương, chỉ dạy nhiều. Chào anh. Quảng cáo thuốc lá hiệu Phùng Vũ mới nhất, tôi quyết định dùng Hải Đường làm dây chính. Tùng Thân, Dạ. anh giúp việc cho chị giám đốc đi. Dạ biết. Ông chủ Vinh, tôi muốn Hải Đường cô nương tới tiệm chụp một số hình cho tôi coi,
Không biết chị Mai có rảnh không hả? Xin lỗi giám đốc Chiêu, ngày mai tôi đã hẹn với Hận trọng giới đi coi nhà. Cũng đúng. Với thân phận bây giờ của cô, không thích hợp ở đại tạp viện. Cái khu của Hương Linh cũng không tệ. Có đi coi chưa? Khu của cô Lãnh ở mắc tiền lắm, tạm thời tôi trả không có nổi. Ông chủ, chân của Lãnh cô nương bị thương lên xuống cầu thang không có tiện, cho nên đã dọn xuống ở nhà dưới. Tạm thời chỉ đành dùng phòng của Yến Nhi làm phòng ngủ. Không được, nhỏ quá đi. Đó là gì? Anh đi kiếm cho Hương Linh một căn nhà khác để cô ở được tiện lợi. Và nhà của Hương Linh thì nhường cho Hải Đường đi. Dạ biết. Cô Hai, áo choàng. Chị thì là vô dụng mà. Tôi bị chị lấy cái này sao? Cái này có theo bông hả? Không phải cái này. Tôi đi liền. Lãnh cô nương ở đây thường hay lên xuống cầu thang như vậy thì không được tiện lợi lắm. Hay là vậy đi, để tôi kiếm một nhà khác nhã trí hơn cho cô ở nha. Tại sao tôi phải dọn? Cả anh cũng thấy tôi không thể khắc phục. Cô đừng có hiểu lầm. Thật ra là ý của ông chủ Dinh. Ông chủ Dinh biết cô cần thời giờ khang phục lại, cho nên muốn cô được ở thoải mái một chút. Căn nhà của ổng mà dĩ nhiên không thành vấn đề. Nhưng mà tôi dọn đi, chỗ này là bị bỏ trống. Bỏ trống thì không có đâu. Ông chủ Dinh đã có an bài khác. Ông chủ Dinh định cho Hải Đường ở tạm. Các người đều coi tôi là đồ phế thải, không thể nhảy múa lại không có tư cách ở cái nhà này, có phải vậy không? Không phải. Anh đi ngay với tôi. Được rồi. Tôi đi. Để tôi đi. Đi ngay với tôi. Tôi đi. Bình tĩnh lại. Hiển Nhi à, chăm sóc cho tiểu thư hả? Đáng ghét. Ai đấy đều đáng ghét. Cô Hai, cả anh Thăng cũng bị đuổi đi. Từ nay không ai đếm xỉa tới cô đó. Cả mày cũng khi dễ tao nữa hả? Tao không thèm nữa, tao không thèm. Cô Hai à, đừng có đuổi em Tao đi không thèm mà. đâu. Các người coi tôi là đồ phế thải cô mà. Hai. Cả mày nữa. Đã theo tao mấy nhiêu năm rồi cũng đối tao như Em vậy. không đi đâu cô Hai. Tao không muốn nói tới mặt mày nữa. Cô Hai Mày đi à, đi. đừng có đuổi em đi Mày mà. đi đi cho tao. Cô Hai, xin Mày đừng đi nha, cô Hai, đi. đừng có đuổi em đi. Đi đi. Cô Hai à. Đi đi. Cái gì? Lãnh cô nương cũng đuổi cô đi hả? Dạ phải đó anh Thăng. Cổ chưa bao giờ làm dữ đuổi tôi đi như vậy. Lần này tôi đi rồi sẽ không trở lại nữa đâu. Lãnh cô nương chỉ vì nóng giận nhất thời thôi, chừng hả giận là hết chuyện mà. Nè, vậy đi. Anh Phụng Thăng cho em 1 đồng bạc, cầm lấy. Bây giờ cái tiền này em lấy đi dạo phố hay là đi chơi đi, rồi sáng mai hãy về. Đến chừng đó thì sẽ hết chuyện rồi, có biết không? Dạ biết rồi anh Thăng. Đi đi. Anh đi đi. Anh tới đây làm gì? Muốn coi tôi thê thảm cái nào hả? Anh đã nhìn thấy rồi mà. Anh được vui chưa? Anh đi đi. Dĩ nhiên là cô muốn tôi đi. Cô không muốn tôi nhìn thấy cô Lãnh Hương Linh giống như bây giờ. Cô hãy tự soi gương, coi cô giống cái gì đây? Người không giống người, ma không giống ma. Cô Lãnh Hương Linh cao ngạo, diễm lệ, được mọi người yêu thích hôm xưa đâu rồi? Hả? Nó bị người ta xô xuống cầu thang, bây giờ thê thảm lắm. Cổ bị người ta xô xuống cầu thang, bây giờ cô rất là thê thảm lắm. Là cô tự hành hạ mình, không mắc mớ tới ai. Phải, không mắc mớ tới ai. Kẻ bị què là tôi mà. Không thể lên vùng vũ đài nữa, cũng là tôi mà. Có thể bị què suốt đời cũng là tôi mà. Tôi đâu có bị anh tới đếm xỉa tôi. Anh tự chuốc lấy thôi. Là anh tự chuốc lấy mà. Phải, tôi tự trút lấy. Yêu thích một người là như vậy mà. Tại sao mỗi ngày tôi phải tự hiến thân tới cho cô?
Tới đây để cho cô rầy la tôi. Tại sao tôi giống như là con chó bị cô sĩ giả? Tại vì tôi đã yêu thích cô, cho nên tôi muốn chăm sóc và bảo vệ cho cô. Nhưng mà tôi thấy cũng vô dụng. Tại sao? Tại vì cô đâu có thèm liếc mắt tới tôi. Một thằng như vậy, tôi thiệt vô dụng. Hương Linh, tôi ở lại đây còn có ích gì? Hả? Xin đừng. Hương Linh, cô nghe tôi nói, cho dù là mọi người đều bỏ mặt cô, điều đó không quan trọng. Quan trọng là Phụng Thăng này sẽ ở lại bên cô suốt đời, sẽ chăm sóc và bảo vệ cho cô. Tôi sợ là tôi sẽ không đi lại được nữa. Tôi sợ quá. Tôi sợ quá. Tôi sợ. Cô đừng sợ. Cho dù là vậy thì ra sao? Cô còn có tôi mà. Cái này đều do bộ sư huynh để lại rồi. Miếng nào cũng quý giá hết, để đằng sau chắc ăn hơn. Cảm ơn chú. Phải đó Đinh sư phụ. Mai mốt Tấn Hân mướn thêm mấy người học đồ, thêm vào có Đinh sư phụ giúp đỡ nhất định là đại chuyện hồng đồ. Thiệt nói không lại cô cậu à. Để tôi cất miếng vải này trước. Cảm ơn. Làm phiền. Tân Hân à, em muốn để những cây vải thường ngày anh ít dùng ở đằng sau chỗ này để cho khỏi choáng chỗ. Được, em quyết định đi. Báo cô nương, anh hay. Tân sư Sương. tới rồi hả? Phải, đang sửa sang hả? Sương à, sao lâu quá không về nhà? Ba thường hỏi tới em đó. Em bận lắm. Phải rồi, Kim Anh có chuyện hả? Kiếm anh trò chuyện chút thôi. Thiệu sư phụ à, cái bàn cắt mai này để ở đâu? Để đâu hả? Chưa có nghĩ ra. Làm sai một lần thì khó trở mình lắm đó. Sư phụ à, để tôi suy nghĩ ra rồi sẽ nói với ông sau. Được. Cảm ơn. Chờ anh một chút nha. Không cần đâu anh hay. Em kiếm anh nói chuyện thôi mà, bữa khác cũng được. Hôm khác em trở lại. Chào cô Bảo cô nương. Chào. Nhớ về nhà nha. Em biết. Tại sao uống rượu cũng không kiếm tôi? Buồn phiền mà. Không lẽ bà cũng vậy? Sao anh lại biết tôi không phiền? Lần trước anh nói là sẽ điện thoại cho tôi mà, nhưng mà lại không thấy, nên tới coi anh có ở đây không thôi. Chuyện gì đây bà Phương? Bà là một người giàu sang. Cho dù bà có phiền đi nữa, chắc là vì người khác đã mua dành bộ đồ mới của bà, phải không? Bây giờ không phải áo mới, mà là chồng của tôi đã bị giật đi. Đàn ông đi chơi cho vui thôi mà. Bà cứ mắt nhắm mắt mở đi, để cho ông chơi chán rồi ông cũng về với bà thôi. Những lời lẽ này 3 năm trước tôi cũng đã tự nói với mình rồi, nhưng mà anh cứ 5 lần 7 lượt. Bây giờ lại càng quá đáng. Đã mua nhà cho người đàn bà đó ở ngoài. Thế gian này có nhiều chuyện phiền não lắm. Có nghĩ tới đi Hương Cảng phát triển hay không? Không. Tôi muốn có bạn đi chung để rời khỏi Hương Cảng, để khỏi bị thê thảm thôi. Lỗ đại thúc. Tân Hân, sao trễ vậy? Không, lo việc sửa sang cửa tiệm. Nè, mấy hôm trước anh nói Tấn Sương nó làm việc ở đâu? Quán cơm Lam Thiên ở ngoài bãi đó. 2 ngày nay tôi tới Hồng Khẩu làm việc, tôi đều gặp cậu ở đó. Có lẽ nó qua bên đó chơi thôi. Tôi thấy cậu từ sáng tới chiều, ăn mặc tươm tất, đầu tóc chải láng con. Bên cạnh có người đàn bà 30 mấy tuổi. Cái người đàn bà này hình như giàu có lắm, và còn xinh đẹp nữa. Vậy hả? Nè, rảnh rỗi đi hỏi cậu đi. Dạ biết, cảm ơn Lỗ đại thúc rất nhiều. Còn cậu giở trò gì hả? Cảm ơn. Anh Tấn Hân, Bạch Lan.
Lúc mà em từ Bắc Bình về, ở Hồng Khẩu cũng gặp được một người giống như là anh Tấn Sương vậy. Anh cũng gặp với người đàn bà. Không lẽ người bà Lỗ Đại Thúc đã nói? Vậy thì không phải. Người đàn bà đó hơi mập, khoảng 30 mấy tuổi thôi. Về cách ăn mặc thì cũng rất là đẹp, nhưng mà lại nhìn không rõ tướng của anh Tấn Sương, cho nên đã không nói với anh. Cảm ơn em, Bạch Lan. Xin lỗi, tôi muốn kiếm Thiệu Tấn Sương. Thiệu bộ trưởng đã hết làm ở đây rồi. Đã không làm bao lâu rồi? Cũng 2-3 tháng rồi. Cảm ơn. Tôi dành dụm được một chút tiền, chúng ta có thể tới Hương Cảng để làm ăn nhỏ đó mà. Anh có thể quản lý cho tôi. Sinh hoạt của chúng ta không thành vấn đề đâu. Thiếu My, thật ra chồng của cô là một người sáng suốt, một người có tài, lại quen biết nhiều nữa. Nếu chúng ta có ý định đi Hương Cảng thì tạm thời mình bớt gặp nhau nha. Cô nghĩ sao hả? Anh có biết không, tôi được gặp anh mới được vui chút thôi. Tôi cũng vậy. Nhưng mà vì tương lai của mình phải chịu khó một chút. Tấn Sương, Về nhà điện thoại cho tôi. Không cần nói chuyện, reo lên 2 tiếng rồi cúp, để tôi biết cô về an toàn. Chạy đi. Sương! Ây da. Làm gì vậy? Thằng mắt tối. Con giỡn. Không có nha. Xéo mình nó. Đừng nha, đừng nha, đừng nha. Ây da. Ây da. Tôi không có. Tôi không có ăn cắp. Còn làm bộ. Đừng có tới Hồng Khẩu nữa. Gặp một lần đánh một lần đó. Biết chưa mày? Uống chén thuốc giảm đau đi. Công hiệu lắm đó. Cảm ơn bà. Con cũng thiệt tình. Cứ lo làm việc tới nỗi mê man luôn. Dạo phố cũng nghĩ tới việc làm áo dài. Đương nhiên là đụng vô cái cột trụ rồi. Thì giống y như bồi sư huynh đây mà. Bà, lần sau con làm việc sẽ cẩn thận hơn. Nhắc tới làm việc á, con mời Đinh sư phụ ở tới đây giúp con. Ông không có thời gian đánh cờ với bà nữa. Một người giúp việc tốt như Đinh sư phụ rất là khó kiếm. Bà chịu khó nha. Ba của cậu đang khoe khoang đó. Bây giờ ai nấy cũng đều ái mộ ổng. Có 2 đứa con có tài lại hiếu thảo nữa. Nói đúng. Thằng Hân không cần tôi lo lắng đâu. Còn thằng Sương hả, làm ở sở làm thiền á cũng được khá dữ lắm. Đã nửa tháng tôi không gặp được nó rồi. Thiệt là bận rộn quá đi. Kiếm bữa nào đi thăm nó đi ha. Dạ. Xe kéo đi, xe kéo đi. Xe kéo đi. qua đây ăn thử đi. Nhanh lên đi. Qua đây đi. Được rồi. Mình thấy cho Vũ ha. Sương. Xin lỗi nha. Tôi thì là thích chỗ này lắm. Chúng ta khi tới Hương Cảng sẽ mở một quán ăn Tây như vậy nha. Anh nói có tốt không? Về chuyện này mai mốt mới nói nha. Cái gì mai mốt? Tôi đã có kế hoạch xong rồi. Khi mà chúng ta tới đó thì sẽ có những ngày sung túc. Chỉ cần chúng ta được ở chung với nhau, như vậy là tốt nhất rồi. Hay là tới chỗ của tôi nói chuyện?
Ai đó? Các người là ai? Các người là ai? Thằng Sương! Thằng Sương! Các người làm gì? Các người làm gì đây? Thằng Sương! Họ là ai vậy? Nói cho rõ! Nói cho rõ! Đừng đánh hả kìa! Muốn chúng tôi không đánh người, dễ dàng thôi. Chúng tôi chỉ muốn tiền, không có giết người đâu. Các người muốn bao nhiêu? 5.000 bạc. Tôi đâu có người như vậy. Bà không có nhưng ông Phương có mà. Ông làm tay mua ở giường hãng. 5.000 bạc là chuyện nhỏ thôi. Thiếu My, Các người đừng có đánh hả anh? Không biết khuôn mặt của thằng đó đáng giá bao nhiêu tiền đây hả? Đừng nha. Tôi chỉ có 3.000. Lúc hết cùng có mấy chuyện thôi. Tôi đưa cho các người. Được thì 3.000 bạc đây ha. Thằng Sương! Tôi vẫn là một vợ với anh mà. Anh đã thông đồng với đám người này để gạt tôi hả? Sương, Sương. Anh Bill đừng nhớ. Thiếu My, Thiếu My, Thiếu My, Thiếu My, cô không sao đâu, cô không sao đâu, đừng có sợ. Hả? Không sao. Sao anh nhẫn tâm với tôi như vậy? Sương à, báo phòng tuần bộ đi. Chúng ta phải rời khỏi Hương Cảng mà, Thiếu My. Báo phòng tuần bộ đi, không mất mới tính mệnh. Đừng để hung thủ chạy thoát nha. Sương, Sương.心遇到冷雨盛夏幾多轉燈，受到串串落寞架於我身，心飄雪仍是青山薄怎對抗極底溫心。遇到細緻浪漫編織我襟，全情關心熨貼段段無瑕，情是暫時，原是